Đến bằng thờ đó. In this video clip trong cái đoạn phim này. And there's another one is called Lady Gaga. Đây là một bà gọi là Lady Gaga. It's a inverted cross that points towards her private part. Là cái thập tự giá lộn ngược và chỉ xuống cái bộ phận sinh dục của ông bà. So what I'm telling you is, điều mà tôi muốn nói với quý vị là the media is very powerful. Là truyền thông nó rất là mạnh mẽ. We must understand how it works. Quý vị phải hiểu nó làm việc như thế nào. Now I'm going to show you another picture here. This is sun. You know what is sun? Đây là sơn. Có ai đây biết sơn không? Any of you know what is sun? No. You don't know what is sun? Okay, good. I explain to you. Okay, nếu quý vị chưa biết, chưa ai biết cái đó. But what do you see in this logo? Quý vị có thấy gì trong cái hình này? Can you tell me? Circle. It's 666, right? Very interesting. And I explained to you what is sun. Now the next thing is that it is an organization in Europe on nuclear research. Đây là một tổ chức của bên châu Âu nằm ở tổ chức về khoa học phóng xạ. The main concern of the scientists is to prove that God did not create the heavens and the earth. Cái mục đích của khoa học là chứng minh rằng là Chúa Trời không tạo dựng thế giới này. They built a very big machine. I'll show you the picture afterwards. Làm thế nào để họ chế tạo một cái máy mà máy này lớn như thế giới hiện nay rất là lớn, one mile long, là dài một dặm, tức là khoảng một cây, spend billions of dollars, hàng tỷ đô la. All they do is that they use electricity to bombard in each other, và họ dùng điện rất là mạnh, cực mạnh để các electron, những cái đụng vào với nhau, to try to create a particle, để tạo nên một cái vật thể khác. To prove that they can do it, so it's not God. Để chứng minh rằng họ có thể tạo nên được vật thể mà không phải là con người có thể tạo được, không phải. And outside their headquarters, và bên ngoài cái trung tâm điều hành của đó, is a picture of the Hindu goddess, là cái bức tường hình ảnh của một cái thần của Ấn Độ. Why do the scientific what they call community put something like that in their headquarters? Tại sao một cộng đồng gồm những khoa học gia là để những bức tường này trong cái chỗ trung tâm điều hành của họ? This is the collider that I'm talking about. Và đây là cái chỗ mà trung tâm các nguyên tử đang đụng với nhau đó. That try to prove that God did not create the world. Cố gắng tạo ra chứng minh rằng Chúa không có tồn tại. And do you know that the web we are using? Quý vị biết rằng cái trang mạng của the internet, internet is created by Sun, được thiết lập bởi công ty Sun này. Yes, it's by Tim Berners-Lee, a British scientist at Sun, invented the World Wide Web in 1989. Được ông Tim Berners-Lee là một người khoa học gia người Anh ở trong cái công ty Sun đó, và thiết lập cái trang mạng là trang mạng toàn cầu vào năm 1980 connection, cho quý vị thấy một sự kết nối. You know what is this symbol? Cái symbol này cái gì không? What is this symbol? Google Chrome. 666, right? And it comes from where? Google. Và nó từ đến Google. Okay. So you see all the connection. Quý vị thấy được sự kết nối của nó. Now obviously the Trojan horse has entered our homes. Và tất nhiên là con ngựa Trojan đã bước vào trong gia đình của chúng ta rồi. So is the internet a blessing or a curse? Vậy tôi hỏi quý vị, như vậy là internet là một cái phước hay là một cái sự rủa xả? If you use it correctly, nếu quý vị xài nó đúng đắn, it's a blessing, nó là một phước hạnh. If you use it wrongly, nếu quý vị xài sai, it's a curse, nó là một sự rủa xả. So it depends on how you use it. Nó tùy thuộc vào quý vị xài như thế nào. But mostly it's used for evil things. Mà hầu hết là xài cho việc gian ác. This is a very funny picture. It says, đây là một hình ảnh rất là. It says this man is dying. It says my only regret is not spending more time on the internet. Người này nói là cái gì hối tiếc của tôi, cái chết nó hối tiếc tôi là không có sao dùng nhiều thời gian hơn đến internet. Today we are connected all the time. Ngày hôm nay chúng ta kết nối mọi lúc mọi nơi. Sometimes we sleep. We don't sleep without looking at our WhatsApp or Facebook. Mà nhiều khi bây giờ ta đi ngủ, mà trước khi đi ngủ cũng không phải là không coi WhatsApp hay là coi Facebook nữa. Instead of making a prayer, we look at our WhatsApp first. Thay vì là nói lời cầu nguyện trước khi đi ngủ thì coi cái điện thoại, coi WhatsApp. How to get your child to give you back the iPad? Làm thế nào mà lấy lại cái iPad từ con của mình? Nowadays,
families fight for the use of the iPad. Ngày hôm nay thì người ta rất là xà thường về cái iPad này. This child won't leave home without his computer. Cậu bé này thì không bao giờ rời nhà không có computer của bạn. Now in the computer you can gamble as well. Ở trên computer quý vị có thể đánh bài bạc nữa. For pornography, Những hình ảnh dâm dục. and there are websites to teach you how to commit suicide. Và đây có những trang mạng dạy quý vị làm thế nào mà tự sát. So it's a very dangerous place. Nó rất là nguy hiểm. These are all the sites you can have there. Đây là những cái trang mạng mà quý vị có thể có. And in many places in the city, the internet cafe is open 24 hours. Và ở trên thành phố thì có nhiều cái shop cà phê internet mở 24/7. Most of it you see children playing games. Mà hầu hết là quý vị thấy những trẻ em chơi game ở trong đó. Alright? Or sometimes you watch program after program. Hay là coi hết chương trình này tới chương trình khác. This Trojan horse has come into our life. Những con ngựa Trojan này đã bước vào trong cuộc đời chúng ta. Alright, it may look like very good entertainment. Quý vị có thể nhìn giống như là một cuộc giải trí vui lành mạnh. It gave us music as well. Nó cho chúng ta âm nhạc nữa. But it create a lot of things like bullying, cyberbullying. Nhưng mà tạo nên sự là hù dọa là hù dọa qua trên mạng. Let me explain to you a little bit about cyberbullying. Tôi giải thích cho quý vị ít về sự là hù dọa qua truyền thông qua trên mạng. When I first started teaching this, Khi tôi mới bắt đầu dạy cái in Malaysia where I come from, there is no cyberbullying. thì lúc chỗ Malaysia là nơi mà tôi trước đây ở đó thì nó không có chỗ là hù dọa hăm hiếp là hăm dọa qua mạng. The last 2 years we have seen people committing suicide because of cyberbullying. Nhưng mà 2 năm gần đây ta thấy nhiều người tự sát bởi vì bị sự hù dọa qua truyền thông qua trang mạng. When we were young, Khi mà chúng ta còn trẻ đó we play games outside. thì chúng ta chơi những trò chơi bên ngoài đường phố, Football, top, đá banh, kite. là diều hay là không bù gì chơi như thứ. The playground is outside. Cái chỗ sân chơi là bên ngoài. And our parents always tell us, you come back for dinner, don't forget to come back. And we come back for dinner. Mà cha mẹ nó là nhớ về nhà ăn cơm thì chúng ta lúc nào cũng về nhà ăn cơm. Today the playground is not outside. Ngày hôm nay sân chơi không phải ngoài đường nữa. The bully is not in the playground. Cái mà hù dọa không còn nằm ở sân chơi nữa. The playground is in the computer. Cái sân chơi đó là trên màn hình computer. They play computer games. Họ chơi computer game. They talk to each other. Họ nói chuyện với nhau. All through the computer. Tất cả qua computer. Alright? And you find that, I'm showing you some pictures. This girl, 12 years old, Tôi có thấy cô này là 12 tuổi. killed herself because of cyberbullying. Tự sát bởi vì những người khác hù dọa qua trang mạng. They are killed because of words. Họ giết bởi vì những lời nói. You stupid, you ugly, Mày ngu, mày you xấu, don't deserve to live. mày không đáng để sống. All these negative words Những lời tiêu cực này nói ra can kill a person. có thể hủy hoại một con You người. don't believe you can see for yourself. Nếu quý vị không In tin, the quý vị có screen thể here. nhìn thấy trên màn hình đây. Now Ask FM, I talked about it yesterday. Ask FM is a place where young people go in and then they just key in, ask a question. Em là cái trang mạng mà dành thường lớn là những người trẻ. So in this để case, hỏi this is a nhau. real one. He said, what is your sexuality, straight, lesbian or bisexual? Anh có thể hỏi là cái mối quan hệ tình dục của bạn là gì, là người bình thường, là đồng tình luyến ái hay là lương tính. So the answer is straight. Người ta lời là thắng loại thắng. Then the person write, I want to lift you up and down. Rồi là tôi muốn liếm bạn từ trên xuống dưới. Then the reply is, I love that song. Rồi nói là tôi thích bài hát đó. How many guys you had sex with? You see, now it come already. Rồi bây giờ đâu có quan hệ với bao nhiêu thằng chúng ta rồi. And he said, you work it out if I'm a virgin. Nó rồi mày nghĩ tao có phải là người còn đến không? You see, all this is on the internet without the parents Bởi vì realizing. những cái chuyện này xảy ra trên trang mạng internet mà cha mẹ không hề biết. They communicate with strangers. Họ nói chuyện với những người lạ. Okay? Yeah, the things that teach you, you know that avoid these places, you know. Cho nên tránh trên trang mạng này. So you find children are very vulnerable because they are kids. Cho nên những trẻ em rất là dễ bị lợi dụng những chuyện này bởi vì họ đã biết. Listen another message. Đây là một cái tin nhắn khác. Cyberbullying, loser. Là những gọi là những hù dọa hăm dọa trên qua truyền thông, nên là mày là thằng thua cuộc và thua cuộc. Young people are affected by words like this. Những người trẻ bị ảnh hưởng với những từ này.
You are such a loser. Everybody hates you, including me. I will make you sure. Sure end. I don't know what I mean. Nói là mày là ngu và mọi người nghĩ tao không nghĩ mày ngu và tao không ghét mày nữa. I can't move very much because now I'll stand over there. Sexting is another problem. Cái từ sexting tức là đánh tin nhắn bằng tình dục. In Australia, in England, in Canada, in the US. Ở Mỹ, ở Úc, ở Canada. Young girls, when they talk to their friend, những người con gái trẻ khi mà nói chuyện bằng bạn bè của mình through websites like through program like a Cook, qua những cái trang mạng, qua những cái website Snap Up, như là Snapchat, là they send pictures of themselves to people. gửi cái hình của mình cho người của bạn mình coi. Right, sometimes naked pictures. Đôi lúc là hình khỏa thân in the toilet. ở trong nhà vệ sinh. And they don't realize that a friend just by a click, mà quý vị không biết rằng người bạn chỉ cần bấm một cái, you can go around the world. thì nó đi khắp cả thế giới. So a lot of people are caught by this. I'm going to show you shocking things. Và nhiều người đã bị bắt phải trong chỗ này. Và another thing is that thấy sẽ ngạc nhiên. people put everything in Facebook. Một điều khác là mọi người ta để mọi thứ lên Facebook. Alright? All their information is in Facebook. Tất cả những tin tức đều nằm trên Facebook. Do you know that if you put a picture in Facebook, quý vị đặt cái bỏ hình lên Facebook. let's say you're a young girl, Nếu quý vị là con gái trẻ, they can take your picture họ có thể lấy hình quý vị xuống and find out which school you go to, hoặc là họ tìm ra là đưa quý vị học trường nào, or what games you play, cái game quý vị chơi là game gì, where you live, quý vị sống ở đâu, by just using the picture you post. dựa đến những cái hình mà quý vị bỏ lên Facebook. Because your camera today carry information of where you are. Bởi vì ngày hôm nay những cái máy chụp hình mà quay phim nó mang theo cái dữ liệu nói cho mình biết là mình đang chụp hình, là quay phim ở chỗ nào. Details of you. Bởi những chi tiết của quý vị. For us adult is no problem. Đối với người lớn thì không có gì. For the young children, Đối với những người trẻ em nhỏ, that's what we call profiling. đó là tại sao là sắp xếp cái What is profiling? cái là sắp xếp cái front là sắp xếp những sự Do you know what is an avatar? quý vị biết cái avatar là gì không? Do you know? Quý vị biết không? Your image. So I'm educating you about it. Tôi giải quyết This picture is called an avatar. cái hình này gọi là hình avatar. It is not the real person. Gọi là hình không phải hình thật của người ta. I may put a picture of myself like this. Tôi có thể để hình của tôi, But this is what I look like. Hình đó là trên hình của tôi, And I tôi là communicate như with thế nào. young girls. Nhưng mà tôi dùng cái hình đó để tôi nói And you chuyện think với that con I am a young boy. Rồi người ta nghĩ rằng tôi là But người I'm con not. trai trẻ. Okay? Actually, I'm this man. Thực ra là tôi là người đàn ông như thế này. Nhưng mà tôi có thể You nói hình đó understand? lên So we communicate with young girls cho nên khi mà nói chuyện and với ask con gái question, trẻ, where, how old are you? You know, young girls, they say, oh, I'm 12 years old. Where do you stay? No, you explain thì where you hỏi stay. mày ở đâu, mày bao nhiêu tuổi thì nói And tôi then that guy will say, you sound like a very nice girl. Rồi sao nó nghe giống như là một người dễ thương quá vậy. And if the girl have got low esteem, Còn nếu con gái có những cái sự tự tin thấp đó, she will feel good. thì được cảm nhận được tốt. See, I like your kind of girl. Rồi nói ôi tôi thích những loại con gái như vậy á. And the girl become responsive towards this kind man. Rồi thì con gái này bắt đầu đáp ứng lại một cái sự nhân từ của người đàn ông này, Or this avatar. hay là người hình ảnh avatar này. And he said, what do you like to do? Rồi hỏi em muốn làm gì? And the girl will say, I like to listen to this music and I do this and that. Nên nói tôi thích nghe nhạc này làm kia. And the guy over there will say, I like to do that as well. Rồi người nói tôi cũng thích làm gì đó nữa. One day we meet and play some music together. Sau mình nó hẹn gặp rồi mình đi coi nhạc chung với nhau. And he said, can you come over to my place? Nói coi nhà tôi được không? I stay about
30 miles from where you stay. Cách em 30 dặm. And I buy you ice cream. Nên nó mua cà rem cho mẹ em ăn. You know, the girl respond. Nhưng em đáp ứng lại. Without telling the parents, she take a bus, she go to this place. Rồi không nói cho mẹ biết, đón xe buýt đi tới chỗ này. And meet up with a man like this. Rồi gặp những người đàn ông như thế này. And then you found your daughter never returned anymore. Rồi mình khám phá được con mình Where về is nhà. she? It happened a lot in the Western country. Nó xảy ra rất là nhiều ở thế giới Tây phương. So you must learn to keep your children safe online. Thì chúng ta cần phải học để giữ con mình an toàn trên mạng. You must know how to protect your children. Giữ bảo vệ con mình. Sometimes the mom say, don't play the computer, go and play outside. Đôi khi cha mẹ nói đừng có chơi computer, đi ra ngoài đường mà chơi. This is a funny picture show that he also playing outside with the computer. Nhưng mà cái hình này cho vui hè đùa là còn đẹp chơi bên ngoài chơi với computer. There are many problems in the internet. Có nhiều nan đề trên internet. Pornography là hình ảnh dâm dục, violent games, những chơi game bạo động, cyberbullying là hù dọa về Facebook, Facebook, sexting, rồi những hình ảnh computer games, computer crime. Tội phạm trên You find many avatars there. và hình ảnh giả bộ trên đó. And pedophiles. Và những người pedophile là những người mà làm những tình dục trẻ em. Pedophiles are men looking for young children. Những người làm những tình dục trẻ em là những người mà đàn ông mà thích ấu dâm, những người thích ấu dâm, thích những dâm dục của tình dục với trẻ em. The danger of the internet is people may circulate false news about you. Cái nguy hiểm của internet là người ta có thể loan tin sai lệch về quý vị. I remember my friend calling me and said Jackie Chan died already. Tự nhiên có một người điện thoại cho tôi nó ôm Jackie Chan chết rồi. He fell down 15 floors from the building while making a movie. Người té xuống từ tầng lầu 15 tầng trong lúc làm phim thì bị chết rồi. And Jackie Chan has to do his what you call Instagram and say that no, I never died yet, I'm alive. Rồi Jackie Chan mới lên một hình là Instagram nói là tôi chưa chết, tôi còn sống đây. And we have sexting. Rồi bây giờ là gửi những hình ảnh dâm dục đi. There are people who send me pictures of people, they, you know, they are naked. Có những người gửi cho tôi những hình ảnh send khác you mà all over the world. mà trần truồng. Facebook, you reveal yourself. Bày tỏ Too much of yourself. Có mình nhiều quá về chính mình không. And from Facebook they can come and enter into your bank account. Mà từ Facebook người ta có thể đến vô trong chương mục của quý vị. Right? Because once they know your detail, they can call you up and use fake to be what you call. Just recently, I received a text message from my friend. Vì khi mà người ta biết tên tuổi của mình, họ có thể giả bộ người kia họ điện thoại cho mình, cho nên You tôi receive điện a thoại cho call. người bạn. Are you Julian Lee? Rồi người điện thoại cho tôi, anh có phải là Dương Lee không? And this lady, yes. He said you have met in an accident. Nói vâng, đúng rồi, nó là bị And accident. he said the girl you have met in an accident. Nói cái người con gái mà ông gặp nó bị đã thế nào? And we are from the police station. Chúng tôi là từ cảnh sát. And we need you to do certain things. Chúng tôi cần quý vị làm một số điều. We need your details. Chúng tôi cần chi tiết. So this girl feel very suspicious. She switched down the phone. Rồi cô gái này có thể có nghi ngờ với nó tắt điện And she thoại. called the number that called her. Rồi cô gọi ngược lại cái điện thoại mà đã gọi của cô đó. It's the police station. Nó là trạm cảnh sát. But she refused to believe it's the police station. Mà cô này không tin đó là trạm cảnh sát. And she started to call people and check. Rồi cô ta bắt đầu gọi những người khác mà kiểm tra. And finally she get to the officer in a police station. Và cuối cùng cô ta cũng nói chuyện được với người cảnh sát trong đồn cảnh sát. The officer said, we didn't make this call. Người cảnh sát này mới nói là chúng tôi đâu có gọi điện thoại đâu. We don't know how these people got this number. Chúng tôi không biết là người này có số của chúng tôi như thế nào. Many people have called out to check. Nhiều người gọi lên để mà kiểm tra. Supposedly, you give the details to the person. Dạ, nhưng nếu quý vị cho tin tức người đó, see, you will have what we call theft identity. thì quý vị sẽ bị cái là bị ăn cắp cái chi tiết cá nhân. I have friends in Malaysia. One day, Người bạn của tôi ở Malaysia một ngày kia, they are asked to go to court họ kêu để đi ra tòa for non-payment of loan. bởi vì không trả tiền mượn nợ. And my friend never take this loan. Mà người bạn tôi không bao giờ mượn nợ. How did you end up having a loan? Làm thế nào bây giờ là có cái mượn nợ này? That's what called cyber theft. Đó là gọi là ăn cắp trên mạng. They steal your identity to take a loan. Họ lấy tin tức điều kiện cá nhân quý vị rồi đi mượn tiền.
You didn't get the money, they get the money. Bởi vì không có nhận được tiền, họ nhận được tiền. So some of the children are exposed to cyberbullying. Một số trẻ em bị This is a news of a girl, bày ra cho cái việc bạo hành trên 22 years old. trên mạng. She She was was 22 tuổi. She was busy in Facebook playing Farmville. You know Farmville? Có được bằng luận đến Facebook chơi cái trò chơi game mà là Farmville. And her baby cried. Rồi con của mình khóc. She's so busy playing. She quá bận rộn nên chơi. She shook her baby Rồi nó rung em to bé stop the baby from crying để cho em khỏi đến khóc. until she died. Cho tới con bé chết luôn. And she was caught because why? She was in Facebook. Và cô đã bị bắt được bởi vì cô ta đang nằm trên Facebook. Because she was in Facebook, people saw what she did. Bởi vì nó trên Facebook cho nên người ta thấy được cô ta đang làm gì. And she was in prison. Rồi cô này bị ở tù. These are some of the examples of cyberbullying. Đây là một số cái ví dụ của những sự như là hù dọa qua mạng. This is a news that says teens death highlight cyberbullying trend. Đây là bản tin nói là những cái chết của những đứa trẻ teens nó cho biết cái sự hù dọa trong mạng đang gia tăng. This is in Melbourne. Đây ở Melbourne. This is another news of a boy committing suicide because of cyberbullying. Đây một tin khác, một cậu trai tự sát bởi vì cái sự hù dọa của trang mạng. He killed himself after he was bullied in the computer. Người này tự sát sau khi bị người khác hù dọa. This one is a news from Malaysia. Trên mạng. Đây là tin này ở bên Malaysia. Just I think 4 weeks ago. Cái này khoảng 4 tuần trước đây. You read, according to the Star Online, dựa theo những cái star trên trực tuyến đó. A 13-year-old girl was coaxed by a man known only as H. Một người bị 13 tuổi tuổi bị chặt với một người đàn ông được gọi là được tên là cái H. The H is an avatar, okay? Như H là một hình ảnh avatar. The picture I show you, nobody knows who he is. Không ai biết cái người này là ai hết. And this 13-year-old girl sent naked picture of herself to the man. Mọi người con gái 13 tuổi này gửi hình ảnh trần truồng đến cho người đàn ông. And he befriended the man in Facebook. Và tới đến bàn của người đàn ông này qua Facebook. So the man came to know her while she was just 11 years old. Cho nên người đàn ông này biết cái cô bé này lúc cô bé này mới 11 tuổi. He manipulated this girl so that the girl will respond to her sexually. Người này kiểm soát tâm trí của cô này để cô này có thể là đáp ứng lại cái nhu cầu về tình dục của ông ta. The mother or the daughter has never met this man. Cả mẹ lẫn cô gái thì chưa bao giờ gặp người đàn ông này. Now I want to read the next second part to you. Tôi muốn trong cái đọc phần cái này. When the mother found out what her daughter was coaxed into doing, she became quite angry with the grandfather and reported the Star Online. Tức là cái cô này bị ông này hút vào cái chỗ mà là mối quan hệ với người đàn ông này đó, thì khi người mẹ tìm ra được cái chuyện này á thì bà rất là giận dữ với người gọi là người ông nội đó. However, after his threat to spread their new pictures to the public and demand for more new pictures, the mother got her daughter to take pictures of her taking a shower. Nhưng mà sau khi người đàn ông này hù dọa sẽ đem những hình ảnh khiêu dâm này lên trần truồng này đi khắp nơi đó, thì người mẹ mới kêu con gái là chụp hình lúc tắm. Now the mother take pictures of herself naked. Bây giờ người mẹ chụp hình của mình để gửi cho đàn ông đó. And then the pictures was spread throughout social media. Rồi cái hình này nó lan tràn ra trong mạng. And men called out asking for sex with them. Rồi người đàn ông điện vào lên nó đòi hỏi có quan hệ tình dục với người ông bà này. My brothers and sisters, this is real. Quý anh chị em đây là thật. Alright? If you are covered by God, these things won't happen to your family. Mà nếu quý vị không có Chúa thì những điều này sẽ xảy ra cho gia đình quý vị. And I'm sure this family doesn't know God. Tôi tin chắc là gia đình này không biết Chúa. So they have to face the world themselves. Nghĩa là họ đối diện với thế giới chính họ. With God there's protection. Với có Chúa thì có sự bảo vệ. The word of God is your protection. Lời của Đức Chúa Trời là sự bảo vệ của quý vị. There's Snapchat. Đây là Snapchat. You take the snap, quý vị chụp một cái hình.
It gives you a time frame. Nó cho quý vị một thời gian. And the picture will disappear after Sau that. một thời gian ngắn thì hình nó biến mất. But there's a danger. Nhưng mà có nguy hiểm. You can take a screen picture of what you see. Nhưng mà họ có thể chụp hình lại cái màn hình mà đang bài lên đó, quý vị thấy không? You can take a screen picture of what you see. Họ có thể chụp lại cái người ta ghi cho mình cái hình nó chỉ hiện lên có chừng 30 giây trên màn hình của người khác thôi, nhưng mà người đó có thể chụp lại cái hình mà trên màn hình của họ để họ giữ lại luôn. Send it to other people. Rồi họ gửi cho người khác. So these are the challenges the young people face. Đây là những thách thức mà người trẻ đối diện. You know that what Snapchat never delete is permanent. Permanent. Okay. It's the fact. So you see the problem. The young people needs to be protected. Đấy là một số điều mà quý vị thấy những người trẻ cần được bảo vệ. Because when they go to this website, bởi khi họ đến những trang mạng này, they don't understand like an adult. Họ không hiểu như một người lớn. They just want to chat, want to communicate. Họ chỉ muốn nói chuyện, thông công với người khác. And sometimes they get trapped. Và đôi lúc họ bị mắc lừa. Kirk is a free texting app available in iPhone, Android, Windows and BlackBerry phone. Kirk là một cái ứng dụng có thể xài trên iPhone, Android, Windows hay là phone BlackBerry. A lot of teenagers are sending pictures in this what you call apps. Nhiều thanh thiếu niên gửi những hình qua cái ứng dụng này, ứng dụng Kirk So này. know what your children is doing, check their phone. Cho nên quý vị cần biết con mình làm gì, hãy coi cái nó xài cái gì và nó sử dụng gì. Facebook is the more common one that they go to. Facebook là cái thông dụng hơn người ta xài. And you must always be knowing where they are at. Một quý vị cần phải biết là họ đang ở đâu, họ đang xài Whom they connect with. Họ đang nói chuyện với ai. Because you are the parents. Và quý vị là cha mẹ. You have the right. Quý vị có If they don't give you access, you can take away the iPad. Nếu nó không cho, quý vị có thể lấy lại cái iPad or their iPhone. hay là lấy lại iPhone. Because you bought it. Quý vị mua cái đó. So you must know how to control. Nên quý vị cần một cái kiểm soát. Because if you don't control, nếu quý vị không kiểm soát, your children might get unnecessary into trouble. Con quý vị sẽ bước vào chỗ nguy hiểm không cần thiết. When your children are young, cái những đứa trẻ còn trẻ đó, would you allow them to go out and come back at night? Quý vị có cho con quý vị đi ra chơi rồi cùng chơi về nhà lúc nửa đêm không? You don't, right? Quý vị không không? Because it's dangerous. Bởi vì nó nguy hiểm. But you allow them to go where they want to go in the internet. Nhưng mà quý vị cho con mình đi khắp mọi nơi, bất cứ nơi nào nó muốn ở trên And internet. the worst problem cái tệ hại hơn hết đó là is some of the parents are computer illiterate. mà một số cha mẹ thì là ngu dốt trong việc computer. They don't know what's going on. Họ không biết cái chuyện gì xảy ra. Alright? And children are affected. Và con cái bị ảnh hưởng. And I know. Và tôi biết điều này. That this thing is real. Những chuyện này là thật. Especially in Western world. Đặc biệt là thế giới Tây Where phương. children have access to all the media. Khi mà con cái có thể sử dụng mọi phương tiện truyền thông. We all have access to all the media. Tất cả chúng ta đều có sử dụng truyền thông. And it can affect families. Và nó có thể ảnh hưởng gia đình. What you see here are some examples of family affected. Đây là những gì quý vị thấy một vài hình ảnh ví dụ của những gia đình bị ảnh hưởng. Before anything happens to the family, you should prevent it. Trước khi chuyện gì xảy ra gia đình, quý vị hãy ngăn chặn nó. Amen. Amen. Any question before I move to the next topic? Ai có câu hỏi gì trước khi đi tới chủ đề kế không? So what I'm trying to say to you that you have to be in control when the children use the internet. Điều tôi muốn nói là quý vị phải có sự kiểm soát những gì con quý vị xài qua internet. Because the internet is an adult world, it's not a children's world. Bởi vì thế giới internet là thế giới của người lớn chứ không phải thế giới của con nít. And although there are a lot of things that kids can learn in the internet, Mặc dù trong internet có nhiều thứ con nít có thể học được, it's mixed all together. nhưng mà nó lẫn lộn với nhau. So you should put, you know, when they go to internet, you can set up what they call privacy, you know, to prevent them from going to certain websites. Khi mà vô internet quý vị có thể set như là privacy để tránh cho nó vô một số trang mạng. And always check on your young children the phone. You can always trace the history where they go to. Và quý vị lúc nào cũng check cái điện thoại để coi cái lịch sử nó đã đi vô những trang mạng nào. They can only go to certain sites. Nó chỉ có thể đi vào được một số trang mạng thôi. So watch all your children Nên hãy coi con mình, because it's important nó quan trọng. that you watch over them. Quý vị coi con của mình. Any question? Quý vị có ai có câu hỏi cho thắc mắc nào không?
For the enemy, Đối với kẻ thù, the first target is your children. cái mục đích đầu tiên mà nó nhắm tới là con cái của mình. Because the children are very innocent. Bởi vì những con nít rất là ngây thơ. They are the easiest to influence. Họ rất dễ để bị ảnh hưởng. That's why you want to reach out to the unsaved. Đó là lý do tại sao khi mình muốn đụng đến những người chưa được cứu á, The church strategy must be children. thì cái chiến lược của hội thánh phải là đụng đến những đứa trẻ. If you get the children young, Nếu quý vị cảm đến những đứa trẻ lúc còn trẻ, get them saved. thì quý vị sẽ cứu họ. Statistics show that salvation of Christians Thống kê cho biết sự cứu rỗi của cơ đốc nhân đó is the highest from the age of 8 to 16. nó cao nhất từ tuổi 8 tới 16 tuổi, And it gets less as the person grow older. và nó xuống dần thấp dần như người ta lớn tuổi hơn. Because for a teenager, they decide what they want to believe. Bởi vì những đầu thanh thiếu niên người ta quyết định mình tin những cái gì. For the children, you can influence them to believe. Nếu những đứa con trẻ quý vị có thể ảnh hưởng đến nó, niềm tin của nó, They are the first target of the enemy. cho nên nó là cái trụ đích đầu tiên mà kẻ thù nhắm đến. I just want to show you some things that happen in the children's world. Tôi muốn cho quý vị thấy những gì xảy ra trong thế giới của trẻ em. This is a picture of the children's program, The Lion King. Đây là một cái hình ảnh của chương trình của thiếu nhi, gọi là chương trình The Lion King, là con vua sư tử. You see, this is just a mess of stars. Bởi vì You see? đây là những con thảo nhiều ngôi sao. But people who research the internet found that there's the word sex there. Nhưng mà quý vị, người ta nghiên cứu trên mạng tới cái hình này, trong cái hình này có chữ sex đó. This is called subliminal advertisement. Đây gọi là sự quảng cáo mờ che giấu phía dưới. This is another cartoon. Đây là một cái hình phim cartoon ca hòa hình The khác. chipmunks. Là The Chipmunks. I want you to look at the back there. Tôi muốn quý vị có cái hình phía sau này. What do you see? Quý vị thấy cái gì? What do you see there? Quý vị thấy cái gì phía sau? Naked woman. It's a naked woman. Đó là hình một người đàn bà khỏa thân. What is a naked woman doing in this Người đàn bà khỏa thân nó làm gì trong cái program? trong cái phim hoạt hình này? If I expand it, you see it's actually a naked woman with a breast. Nếu mà tôi làm rõ hơn, quý vị sẽ thấy được một người đàn bà khỏa thân với bộ ngực đang trồi ra. What is it doing in a children's program? Cái phim này, cái hình này làm gì ở trong phim con nít? The next one is, you know, the Powerpuff Girls. Đây là phim Powerpuff Girls. You know the Powerpuff Girls? Phim Powerpuff. There are many characters. One of them is the monkey, Mojo. Có nhiều nhân vật trong có một nhân vật đó là con khỉ. Very popular about 8-9 years ago, this cartoon. Phim này 8-9 năm trước rất là nhiều thịnh hành. Now, can you show me all the occult symbols? Vì cho tôi thấy đây là những cái biểu tượng của tà thuật, The three circles. The all-seeing eye, The three độc nhãn, circles. triangle, cái tam giác, The Star. stars. Stars. the all-seeing eyes, the The star, Yes. the pentagram. hình pentagram, hình năm góc. All the occult signs are on the head. Tất cả những cái biểu tượng tà giáo nằm trên đầu. You see, the children don't see like you see. Chỉ con nít nha, không thấy cái gì. Our eyes, when we go older, a bit blur. Cái hình của mắt của mình càng lớn thì nó càng mờ đi. We don't see so much detail. Chúng ta không thấy rõ cái gì. The children this age, they see a lot of detail. Nhưng mà nít ở tuổi này nó thấy rất rõ nhiều chi tiết. So these symbols go into the children's mind Cho nên những cái hình ảnh này nó đi vào trong tâm trí của đứa trẻ for a purpose. cho một mục đích, That is to prepare them for the last days. để chuẩn bị họ cho thời kỳ cuối cùng. If you don't prepare your children for the last days, the enemy will prepare your children for Cho the nên last nếu days. quý vị không chuẩn bị con mình cho thời kỳ cuối cùng thì kẻ thù sẽ chuẩn bị con của mình cho thời kỳ cuối cùng. You see this cartoon? Quý vị thấy cái phim hoạt hình này chưa? This is called the Teletubbies. Phim này gọi là Teletubbies. The Teletubbies, you can see on top of their head, Triangles, circles, and this is the obliques. obliques. Quý vị thấy This is hình the này là triangle. hình oblique, hình tam giác. This stands for fertility. Cái biểu tượng nó This stands for fertility. từ And sáng this con. stands for, I think, gay sex or what, something like that. Now, these are the people who find out about it. Đây là những người mà học khám phá ra về những Remember, cái I này. teach the circle is the god of fertility. Quý vị nhớ rằng cái hình Last nó night. còn là hình là cái thần của sự sanh sản không? The rod is the obliques.
cái kênh đọc lên là cái oblique. And this stands for femininity or This serpent force. Đây là biểu tượng cho nữ tính là cái rắn. And the pinks also stand for gay. Và cái cuối cùng này biểu tượng cho đồng tình luyến ái. Your children seen this? Bởi vì con cái mình thấy phim này phải không? The Hunchback of Notre Dame. The Hunchback of Notre Dame. You know where this film, the idea came from? Bởi vì cái tư tưởng của phim này ra từ I đâu? show you where this story come from. Từ đâu phim này nó ra từ đâu? It comes from France. Đến từ Pháp. There's a church called Notre Dame, Có một hội thánh gọi là Notre and Dame. it's based on these gargoyles. Trên cái hình tượng gargoyle này. See? What is it doing in the church? Những cái này làm gì trong hội thánh? See all these? These are called gargoyles. The story of the Hunchback of Notre Dame is based on these gargoyles. Cái phim đó nó dựa trên cái này. Have you seen Monster? Quý vị thấy phim Monster chưa? What's the focus? Cú đầu của phim Monster là What do gì? you see? Quý vị thấy cái gì? One eye, One eye. Okay. Đó là See? một mắt. One eye. Yeah. Even minion. One eye. Một mắt theo đồng dạng á. See the all seeing eye. Why do they want to make all the children see all these things? Tại sao người ta muốn cho những đứa thấy những cái hình này? The mermaid, Mermaid. if you look closely, Nếu người nhìn kỹ đó. this is called subliminal. Can you see this? Cô á. Oblique. Oh. It's obliques. Thế là cái oblique. Okay. Là cái This cái is cây Harry Potter. Đây là phim Harry nó Potter. là giống như là cái quan Okay. tình dục của Satan. What do you see? Quý vị thấy cái gì? Remember I told you the owl is an occult symbol. Nhớ cái hình con cú là biểu tượng của tà giáo. Why is it exposing it to the children? Tại sao nó bày tỏ ra cho con nít? See the owl again. Quý vị thấy hình là con In Harry Potter, Harry Potter it's from here. từ đây. It's a very ancient form of occult symbol. Ta See? hình nặng thức tà thuật tà giáo rất là cổ xưa. And the adults have it as well in the Bohemian group. Người lớn cũng có trong cái nhóm Bohemian Group. That's where the worship the Canaanite god Molech. Đó là nơi họ thờ thần Molech của người Canaan. From children to adult. Từ nít cho tới người lớn. And this is Capitol Hill. That's where Washington D.C. is. Và đây là cái khu trung tâm Capitol Hill là nơi thủ đô Washington DC của Where politicians meet. nơi mà các chính trị gia hội họp. Can you see the lawn is the shape of an owl? Yes. Quý vị thấy bài đó là cái hình ảnh của con cú không? Can you see the Frost building in America is the shape of an owl at night? Quý vị là cái tòa nhà tòa nhà con ếch đó là trên đầu là cái These are tối là all cái hình ảnh these của are con cú. all occult symbols. Tức là những biểu tượng của sự tà This is giáo. Harry Potter. Can you see the lightning? Quý vị thấy là đây là Harry Potter cái ánh sáng On the cái head. trên đầu không? Alright, can you see the advertisement, the lightning and the glass? Quý vị có thấy cái quảng cáo cái sóng chớp và cái nước tiếng không? Can you see the logo, the lightning in Harry Potter? Quý vị thấy cái quảng cáo biểu tượng của nó không? And children in the park during the Harry Potter show, they draw the lightning on their head. Và những đứa trẻ trong lúc mà coi phim Harry Potter thì thường hay có phim nào hay vẽ những cái hình này trên đầu Let của me họ. ask you, what is the symbol of the lightning? Tôi hỏi vì cái biểu tượng của sự ánh sáng chớp đó là gì? Satan. Satan, right? Yesterday I teach you. Tối hôm qua tôi dạy quý vị rồi. You see how subtle it is, it comes to the kids. Quý vị thấy nó nhẹ từ từ đi vô. And even the adult, even you know, they follow, they put the tattoo with the lightning sign. Còn ngay người lớn bắt đầu vô, người lớn người ta bắt đầu xông mình vào cái hình là chớp sáng chớp đó. And you see this kid putting in Facebook, I want a lightning scar like Harry Potter. Còn lên đến phút là tôi muốn vào một cái thèo lightning giống như là Harry Potter. See, the media is of great influence to all the Mình kids. thấy là cái truyền thông nó có ảnh hưởng rất lớn đến những đứa trẻ, So it affects them. cho nên ảnh hưởng đến những cái đứa đó. Now I'm going to show you some video clips Rồi bây giờ tôi cho quý vị thấy một đoạn video clip of how they use cartoon to influence the children. làm thế nào họ dùng những phim hoạt hình để ảnh hưởng những trẻ em. Do you have sound to connect?
Sunday night, you should have it. I'm gonna get the speaker, it's like a small speaker that can happen. Let me get the speaker. I'm going to show you some video to help you understand. Yeah. This is one on the Simpsons, and it show you evolution. Yeah. No, I think I got to change the speaker. Yeah, Bluetooth. Yeah, it's Bluetooth. Yeah. Got Bluetooth? Yeah. Which one here? The big one. Yeah, the big one. Okay. Now can you see from something in the sea, this become a human being? The Simpson. Từ đâu đâu ra So the kids is watching, từ những cái trẻ em coi phim đó, alright, and they think that we come from the sea. từ hạt giống ra con người, cho nên những trẻ em coi phim đó cứ nghĩ là So mình đó từ hạt that's giống. how they use it. Okay. So how to connect? Connect. Yeah. You see this one? Okay. Okay, let me play again with sound. Cho coi quay lại với cái âm thanh. So it's educating the children about evolution. Cho nên cái điều này nó dạy chúng trẻ em về sự tiến hóa. Let me show you another one on hell. Còn chị cho quý vị vừa nói về địa ngục, phim này nói về địa ngục.
instant you finish it, I own your soul for... Well, hey, wait. If I don't finish this last bite, you don't get my soul, do you? Technically no, but... I'm smarter than the devil! I'm smarter than the devil! You are not smarter than me! I'll see you in hell yet, Homer Simpson! Yeah, likely. Forbidden donut. Well, finishing something? Homer, did you eat that donut? No. Your wide behind won't save you this time. Hey, Mark. Hey. Wait, doesn't my father have the right to a fair trial? Oh, you Americans with your due process and fair trials. This is always so much easier in Mexico. All right, very well. We'll have the trial tomorrow at the stroke of midnight. Till then, you're going to spend the day in hell. It wasn't so bad. So you like donuts, eh? Well, have all the donuts in the world! You see, this is introduced to children at a very young age. Giới thiệu để cho đứa trẻ em từ tuổi rất là nhỏ. Now I show you Tom and Jerry. Tôi cho quý vị thấy phim Very Tom and common, Jerry. very common Rất là thông dụng. cartoon. You'll be Rất shocked nhiều người gọi quý vị sẽ what they introduce the children to. và họ giới thiệu những cái gì. Can you see the all six eyes? Nhận cái này không? See? This one is see the circle? The triangle is the devil worship. This is supposed to be very innocent children program. Lẽ ra những cái gì là chương trình rất là ngây thơ cho con nít. Let me show you as the children grow up. Quý vị thấy để tôi quý vị thấy những phim như con nít bắt đầu nó lớn lên đó.
all seeing eye. See, all seeing eye. All seeing eye. Độc giả ra. So the children are exposed at different age. Thì con nít được cho thấy những điều này từ nhiều độ tuổi khác nhau. Finish him now. No, I wanted a perfect victory, and with this card I can use you to the most powerful monsters against him. I use Shining Nova. It puts the rage of 1,000 blue eyes into a blast so strong it destroys itself plus anything I choose. And the card that will feel the wrath of my blue eye shining dragon is the Pyramid of Light. No, I need the pyramid to destroy the Pharaoh. I was saying, I must destroy it to gain control of Yuki's god cards. Your reign as the king of games is over. That title will be mine. As will all three of your Egyptian god cards. Blue eye shining dragon, sacrifice yourself and destroy the Pyramid of Light. This is introducing the pyramid to them. Because I feel it, so great is my power. Hey, what is this? Whoever you are. Whispering in your ear. Time. This is some sort of trick. But you have outlived your usefulness. See, the all seeing eye. Bắt đầu từ độc giả nào người thấy không? Why is it introducing all this to the children? Tại sao giới thiệu những thứ này cho con nít? These are not children things, right? Cái này không phải là cho con nít phải không? And in Japan it's even worse. Ở Nhật còn tệ hơn nữa. Let me show you something that the children watch. Vậy tôi có thấy những gì con nít coi. These are very gory picture of children committing suicide. Do you know that the suicide rate in Japan the highest in the world? Đấy những hình ảnh cho thấy những đứa trẻ tự sát. Quý vị có biết rằng ở Nhật tỷ lệ tự sát của trẻ em cao nhất thế giới không? Yes. Remember the eye gate, ear gate. Hãy nhớ cái cọc của mắt, cọc của lỗ tai. What you see, what you hear. Những gì quý vị thấy, những gì quý vị nghe. So the enemy knows that. Rồi kẻ thù biết điều này. And Japan is defenseless. Mà Nhật thì không bảo vệ được. There's a place in the mountain there in Japan. Có một chỗ trên núi ở bên Nhật á, where people jump down from the mountain. người ta lên đó người ta nhảy xuống núi. And there are people always stand by there to make sure that people don't jump. They don't jump. There are people who want to help. Và lúc nào có người đó đứng để chực sẵn để giúp để cho những người kia đừng có nhảy xuống. I'm not going to show you. There's a movie they made about school children. Tôi không cho quý vị coi cái phim mà người ta làm về những trẻ em học ở trong trường học. It's very popular in Japan today. Nó rất là phổ biến ở Nhật. They all go to the train station. Tất cả đều đi tới cái ga xe lửa. They hold hands. Nắm tay nhau. And when the train comes, all of them jump in together. Và khi xe lửa tới, tất cả đều nhảy lên xe một lúc. That is, you know, making a suicidal pact. Quý vị thấy là họ tạo đến cái gọi là nhóm mình là tự sát trong đó. Among the young people in Japan. Là giữa những người trẻ ở Nhật đó. Because Japan don't have protection from God. Bởi vì Nhật không có sự bảo vệ của Chúa. We have protection from God. Chúng ta có sự bảo vệ của Chúa. Our children are protected. Thì con cái chúng ta có sự bảo vệ.
Now I'm going to show you the last one. It's very strange cartoon, yeah. Và cho quý vị coi đoạn phim cuối cùng rất là lạ. You will always have a special place in my heart and in the New World Order. Foolish isn't our vampire, Mrs. C. You hear the word New World Order. Quý vị thấy một bức trật tự thế giới mới không? Quý vị nghe cái từ là trật tự thế giới mới. Đây là cái điều mà children cannot understand this language. Con nít thì không hiểu được ngôn ngữ này đâu. Why is the children learning about the New World Order? Thế tại sao mà con nít đã học về Maybe you can ask Santa what he saw before he was bitten. Right. Retrace his steps. Maybe pull a couple of his teeth for DNA samples. Ready! I'm getting presents in the New World Order! Mrs. God said so! Now off to the cellar with the lot of you. Christmas won't save itself. The children is learning about the New World Order. Các trẻ em bắt đầu học về một thế giới trật tự mới. Progressively. Trật tự thế giới mới bắt đầu từ từ học lên từ từ. Let's see this thing move. Là để cho coi những chuyện này nó tiến triển như thế nào. From the children từ con nít to the adults, cho đến người lớn. Most people in the world would like to go for movies. Hầu hết những người trên thế giới đều thích đi coi phim. Some of the companies like 20th Century Fox, một số công ty như là thế kỷ thứ 20 Fox, Columbia Pictures, hay là hình ảnh Columbia. If in case you doesn't know, this is an occult picture. Nếu quý vị chưa biết thì đây là hình ảnh của tà giáo. The woman with the light, người đàn bà có cái đèn, is an occult picture. đó là hình ảnh của tà giáo. We have films coming from Foxtel, StarHub, Phim tới từ Foxtel, StarHub, MGM, MGM, DreamWorks, and it produced films like Brokeback Mountain, và khá nhiều phim như là Brokeback Mountain, about homosexuality, nói về cái việc đồng tính luyến ái, to influence the world that homosexuality is okay. để thay ảnh hưởng đến thế giới và nói với thế giới rằng đồng tính luyến ái là bình thường. Have you seen this show Avatar? Quý vị có thấy cái phim Avatar chưa? Most of us have, right? Hầu hết quý vị đã coi. James Cameron produced it. James Cameron sản xuất cái phim này. Do you know the character Avatar is based from where? Quý vị biết cái từ Avatar, cái nhân vật Avatar đều dựa đến ở đâu không? Do you know? Quý vị ở đâu không? Let me show you. Tôi cho quý vị thấy. It actually represents New Age, paganism, and Green Earth. Nói về nó biểu tượng cho cái ngoại đạo, cái tân thời của ngoại đạo và cái một thế giới xanh. The word avatar comes from actually Hindu word. Cái chữ avatar là từ Ấn Độ giáo. It means descend, Và nó nghĩa là đi xuống, incarnation, hay là luân hồi, appearance, hay là bày tỏ ra, manifestation, hay là biểu hiện ra, or the Hay là- Messiah. là một đấng như thế. So avatar means a great teacher, enlightened one, or Messiah. Cho nên chữ avatar có nghĩa là một giáo sư lớn, một người làm đến sự soi sáng lớn, hay là một đấng Messiah. It's very spiritual. Nó rất là có ý nghĩa rất là thuộc linh. That's where the idea comes from. Đó là cái ý tưởng nó đến từ đó. This is an Indian god called Hanuman. Đây là một thần của Ấn Độ giáo gọi là Hanuman. It's a monkey god. Đó là một thần vũ khí. So the avatar is evolved from the monkey god, Cho nên cái avatar nó tiến hóa từ cái thần vũ khí đó. and I know that part 2 will come out Avatar, Và tôi biết cái phần 2 của phim Avatar sắp ra. and this will go deeper. Là phần này nó sẽ đi sâu hơn nữa. Its focus is on Mother Earth. Nó nói về những cái trái đất này. They will use it for the what they call the environmental people will use it Nó là cho những người mà sử dụng môi trường này sử dụng. to want people to believe in protecting the Mother Earth. Muốn cho người ta muốn bảo vệ trái đất này. And that's another thing altogether I can't share with you about what this movement is all about.
Mà một phần khả năng mà tôi không thể nói cho quý vị biết được là nói về cái phong trào này nó chủ đích nó làm gì, tôi không thể nói cho quý vị được. The Green Earth movement has got to do with the occult. Cho nên cái chủ trương mà trái đất xanh đó là nó liên hệ đến cái tụi tà giáo. And James Cameron và James Cameron who produced the Avatar, sản xuất phim Avatar and the Titanic, và Titanic, produced a film called The Lost Tomb of Jesus. sản xuất một phim gọi là Ngôi mộ đánh mất của Chúa Giêsu. And it is actually shown throughout the world. Và phim này được trình chiếu khắp thế giới through Discovery Channel. qua đài truyền hình Discovery. I don't know whether they have shown it in Australia. Tôi không biết là đã chiếu Úc chưa. But they've shown it in UK and the US and Europe. Và chiếu ở bên Anh, bên Mỹ và bên châu Âu. Maybe you did not see it. Có thể quý vị chưa thấy. Do you know what the film is about? Quý vị biết phim này nói về gì không? Do you know? Quý vị biết không? I'm going to show you a clip of the film. Tôi cho quý vị có một đoạn phim ngắn. This film is very powerful. Phim này rất là mạnh mẽ. Because if James Cameron make a film, everybody wants to watch. Bởi vì nếu James Cameron mà làm phim này thì nhiều người muốn coi lắm. Because all his film is famous. Bởi những phim người này làm phim nổi tiếng. Let's see what he made. Để coi ông này làm gì. The most famous death in history is the death of Jesus of Nazareth. 2,000 years ago, in 1st century Jerusalem, he was crucified by the Romans. The Gospels tell us he was buried in a tomb. And 2 days later, Mary Magdalene, one of his closest disciples, found the tomb empty. But according to the Gospel of Matthew, there was another story circulating after Jesus' death. And though the Gospel calls it a lie, it was rumored that Jesus' disciples secretly took their master's body, presumably to give him a permanent burial. If this is true, according to 1st century burial practices in Jerusalem, Jesus' body would have been taken to a rock-hewn family tomb. Given that he was crucified for insurrection, the reburial would have been done in secret by his closest disciples. Jesus' body would have been shrouded and left to decompose. 1 year later, his disciples would have returned, this time joined by his family for the final burial ceremony. Mary, Jesus' mother, would have attended the ceremony. Mary Magdalene would also have been there. His brothers, Simon, Joseph, Judah, and James would have prepared Jesus' bones for the final burial, placing them in a limestone coffin called an ossuary. Jesus' name would have been inscribed on the side. His ossuary would then have been placed in a niche in the inner chamber, sealed away forever, deep inside his family tomb. ביום שישי לקראת צהריים, ממש מול החלון של הבית, זה היה אתר בנייה שהתחילו לבנות אותו. כדי לבנות היו עושים פיצוצים בהר, היו מפוצצים עם דינמיט את ההר, ואז בתור ילדים בסקרנות רצנו לראות מה קורה ואיפה זה. ואחרי שהיה את הפיצוץ וכל האבק שקע, מה שראיתי בעצם מהרחוק בהר, ראיתי איזה מערת קבורה, יש את המשולש עם העיגול, וזה היה הרבה יותר מכוסה. In the spring of 1980, in Telpiot, South Jerusalem, construction blasting exposed the entrance to a burial tomb. It was 2,000 years old. הבן שלי מגיע, הוא הגיע בריצה הביתה, אמא, הגולים רוצים להרוס
מערת קבורה שהם מצאו. אז התחלתי להתקשר לכל מיני ארכיאולוגים שחיפשתי דרך הטלפון וזה כמעט לא היה אף אחד. המשטרה כדי לעצור את הפיצוצים. העובדים הלכו הביתה, כי גם זה היה אחד. On the Sunday morning, under pressure from contractors, a team of archaeologists was called in to excavate. They had only 3 days before the tomb was to be sealed and cemented over. I could see this large slope with tractors and bulldozers and trucks trundling in different directions, and right in the center of this slope was this gaping hole, which turned out to be the entrance to the Talpiot tomb. Above the entrance was a unique facade, a carefully crafted chevron and circle that mystified the archaeologists. There's no doubt about it that those symbols which are on the facade of the Talpiot tomb meant something. It's unlikely that the person or the family that came to carve out the tomb just carved these things at random. They had to symbolize something. What they symbolize, I don't know, but it's quite rare to find that kind of ornamentation on a simple tomb. Shimon Gibson, a young surveyor at the time, was one of the first inside. It was his job to record the layout. It was great. It was very exciting. Me entering into the tomb, which has been cut into rock. It has a central chamber. It has arcosolia benches in the walls for the laying out of bodies. It has these loculi extending in different directions. It was incredibly important to get as much archaeological detail as possible onto plans. Gibson's detailed plan recorded every inch of the tomb's interior. Extending out from a large inner chamber were 6 deep cavities called loculi, or kohim in Hebrew. And inside these kohim, the archaeologists found 10 small limestone coffins, also called ossuaries. The ossuaries were quickly transferred to Jerusalem's Rockefeller Museum under the direction of the Israel Department of Antiquities. The bones and remains found inside were bagged and boxed and put aside for reburial. Certain decisions were made by the Israel Antiquities Authority that they would heed to the requests of the ultra-Orthodox Jewish community of Jerusalem and give over bone material which had been analyzed and examined by anthropologists for reburial. And then they began the process of cataloging the ancient bone boxes. By 1980, over 1,000 ossuaries had been found, but only 20% of them bore the names of the dead. Here it was discovered that 6 out of the 10 ossuaries had inscriptions. They are not monumental inscriptions. They're not intended to be seen and viewed by everybody, and they're not there to commemorate the dead. They are there so that when family members come in and start shifting the boxes around so they can put a new one in, they know which one is which and which belongs to who. The archaeological record shows that the custom of using ossuaries for burial in Jerusalem only lasted for about 100 years, ending around 70 of the Common Era when Jerusalem was destroyed by the Romans. And so the discovery of inscriptions on stone coffins like these provide archaeologists with a catalog of names. Now, what this documentary film did is that they found this box with bones in it, and it has the name of Yeshua, Joseph, Miriam. That means Mary, Joseph, Jesus. And they said that's the tomb of Jesus. And it means something very important. That Jesus didn't go to heaven. He died on earth.
chết trên đất này. Just like any ordinary people. Giống như bất cứ người thường nào. Without saying that Jesus is not God. Không cần nói là Chúa Giêsu không phải là Chúa. The documentary film skillfully cái phim tài liệu này nó một cách khôn khéo nó tells the world that nói cho thế giới biết rằng Jesus is not the Son of God. Là Chúa Giêsu không phải là con Đức Chúa Trời. He's just an ordinary man. Chỉ là một người bình thường. But I do a research behind this story. Nhưng mà tôi là nghiên cứu về câu chuyện nằm đằng sau cái phim này. The box is called an Osiris. Cái hộp này gọi là một Osiris. This Osiris was actually stolen. Cái hộp này bị ăn cắp from the museum. Từ museum từ and this story is made in such a way that you believe. Mà câu chuyện này được dựng nên làm trong một cách mà quý vị sẽ tin. Because he used eyewitness. Bởi vì dùng những nhân chứng, archaeologists, dùng sự khảo cổ, alright, government people, chính quyền, người làm chính quyền, to influence you to believe in this documentary film. Để ảnh hưởng tâm trí quý vị cho quý vị tin rằng cái phim này là đúng rồi. You see how the enemy works. Thì mình thấy kẻ thù nó làm việc như thế nào? Different angles. Từ nhiều góc cạnh khác nhau. Through what? Qua cái gì? The multimedia. Qua truyền thông. Let me show you another clip here. Để cho tôi thấy một cái phim video clip khác nữa. To explain further another thing to you. Để giải thích cho quý vị thấy sâu rộng hơn vấn đề này. Next week on Charmed, the power of 3 becomes 5. You see the flash of all the things chớp nhanh đâu. You see this occult symbol? Người thấy những biểu tượng của tà giáo đó. It come as flashes. Nó chớp lên hiện lên siêu rồi biến mất. Let me explain to you the flashes. Để tôi giải thích cho quý vị cái sự chớp lên rồi biến mất. This is a Hollywood technique. Đây là cái kỹ thuật của Hollywood. To put the image in your mind. Để đặt cái hình ảnh trong tâm trí quý vị. Without you realizing it. Mà quý vị không nhận ra được điều này. Very powerful. What you see the screen is the pentagram. Những gì quý vị thấy đó là cái hình ngũ giác. The triquetron, you know, the cái hình ba góc. All these are occult symbols. Tức là biểu tượng của tà giáo. For the film Charmed, để cho phim gọi phim Charmed about 3 witches. Nói về biểu tượng ba người phù thủy. So whenever you watch this film, all these symbols are flash. Nên khi nào coi phim này thì ba cái biểu tượng này nó lúc nào nó hiện lên chớp chớp. Flashing is a technique to help you put in your mind like you saw the 4 dots that I showed you. Cái hình chớp chớp lên là một cái kỹ thuật mà làm cho đặt hình ảnh vào tâm trí quý vị giống như hình ảnh 4 cái nút mà quý vị thấy. So that's what the multimedia do. Đó là cách mà người ta truyền thông nó làm. Sitcom like Friends. Sitcom là Friends. It helps a lot of the young people. Nó giúp đỡ những người trẻ to have casual sex. Để có những mối quan hệ tình dục mà ngoài giống là vui á. That having sex out of marriage, having babies out of marriage is alright. Nên là có quan hệ tình dục ngoài hôn nhân, là có con ngoài hôn nhân là chuyện bình thường. You see Matrix? We thấy phim Matrix. Matrix is another film that's based on a lot of the occult. Phim Matrix dựa đến nhiều tà giáo. Man in Black too. Là những người đàn ông mặc đồ đen. There's a lot of occult in the film. Có nhiều cái tà giáo trong đó. We love to watch this. Nhưng mà chúng ta thích coi những phim này. Queen of the Damned, hay là nữ hoàng của the actress who acted in this film died before the film was shown. Cái người nữ diễn viên trong phim này chết trước khi phim này được trình chiếu. And the whole film is all occult. Tất cả toàn phim này đều là tà giáo. Harry Potter. You can see all the occult symbols. Anyone seen National Treasure? Ai trong quý vị có thấy cái phim gọi là National Treasure là của báo quốc gia chưa? National Treasure is a very famous American film. Là một phim rất nổi tiếng của Mỹ. Alright, that talks about
the Freemasons and the Illuminati. Nói về nhóm Freemason và Illuminati. You can see in the film they show you a lot of this. Quý vị thấy trong phim họ chứa có nhiều cái biểu tượng này. The triangle, the pyramid, the all seeing eye, một độc nhãn, the sun's ray. cái ánh sáng. And when they shoot the movie, they make sure they stand behind the obelisks. Và khi họ quay phim mà đứng đằng sau cái obelisk này, it's intended for you to see the obelisks. nó mục đích cho quý vị thấy cái hình cái It's obelisk made này. in such a way they want you to see it. Nó làm trong một cách để cho quý vị thấy hình ảnh này. And this is another scene where they show you đây một cách khác, the Freemason campus. là cái chỗ của trung tâm Freemason. And another film that have a lot of occult symbol is Lara Croft. Một phim khác có nhiều biểu tượng tà giáo đó là Lara Croft. If you see, alright, if you see the wall, nếu quý vị thấy bức tường đó, it's all occult symbol. This biểu tượng handshake của tà giáo bằng bắt tay. This is the video game part of it. Đây là một phần trong video game. Can you see the all-seeing eye? Quý vị thấy độc nhãn không? The triangle. Tam giác không? It's a very famous film. Phim rất là nổi tiếng. Now this is the all-seeing eye again. Đây là một Triangle. độc nhãn nữa. Alright. Circle. Very famous, the circle. Vòng tròn. And I'm going to show you. This is just a few years ago. Đây là phim về vài There's a film called Now You See It. Me. You see me. Now you see me. Now you see me. Yeah. Và phim là phim gần đây vài năm nay có phim là bây giờ quý vị thấy tôi. What's the cut there? Cái phim ở đây là gì? All seeing eye. All seeing eye. Yeah. You see this film how it's made. Là I just want to show you how it is made to help you cho quý vị thấy see. phim này làm như thế nào để quý vị hiểu. Đúng rồi. Hay. Hay. Yeah. Because the more you think you see, 201. the easier it'll be to prove. Phim này ra 2013 đó. Because it's a game, but what you're really doing is filtering, interpreting, searching for meaning. My job? To take that most precious of gifts you give me, your attention, and use it against me. And do you see your card here? That's because you're looking too closely. And what have I been telling you all night? The closer you look, the less you see. You need to leave. Are you kidding me? Oh God, this is so embarrassing. Is this what you do? Some kind of big trick you do to women? See the all-seeing eye? Đây nó độc nhãn. Really? No, don't worry about it. I'll call you. You don't have my number. All-seeing eye? All-seeing eye? Có ồ lên đầu. They're incredible. What do you think it is? I don't know, but I really want to meet them. It's a show. See? The circle? Vòng tròn không? Được vòng tròn không? We are going to rob a bank. In Jack's bowl are ping pong balls with section numbers. Jack, can you hand me a section number? Thank you. We are looking at section B. Where is
It's going to be one of you guys. Get ready. That's when everybody's happy. Only then. Merritt, can I get a row, please? Thank you, Merritt. We are looking at row number 5. There we go. And the directors have a random seat number. Lucky number 13. B513, where are you? Start, please stand up. There is a legend of a secret order born in ancient Egypt. You remain all-seeing eye. It is said they perfected sleight of hand to steal food from the pharaohs and give it to the slaves. Their purpose, using magic and illusion to even the age. Are the horsemen next in a long line of All-seeing eye. to believe this myth? Will they eat? All-seeing eye. The whole film, they keep on showing you the all-seeing eye in different forms. Cho quý vị thấy muốn đọc nhạc nó một mắt đó trong nhiều dạng khác nhau cho quý vị thấy. What is the intention of this? Cái chủ đích đó là gì? The intention is for you to remember this eye. Cái chủ đích là cho quý vị nhớ con mắt này. Because when the Antichrist arrives, bởi vì khi mà Antichrist xuất hiện ra, that will be the symbol. Đó sẽ là cái biểu tượng. So it's preparing the young children, cho nên nó chuẩn bị chống the adults who doesn't understand this, mà không hiểu chuyện này, so that they will be prepared when the time the Antichrist comes. It's easy to accept. Chuẩn bị để khi mà thời điểm mà Antichrist xuất hiện, because they already seen a lot of what he does. Bởi vì đã thấy nhiều việc họ làm rồi. So you must understand, nên quý vị cần phải hiểu that this is happening almost every day. Chuyện này nó xảy ra gần như mỗi ngày. And the momentum keeps on faster and faster. Nó càng cái sức làm nó càng nhanh hơn. Let me briefly show you quickly on all the Hollywood movies that have all of this. Để tôi cho quý vị coi nhanh một cái tất cả các phim Hollywood mà có những cái biểu tượng này. And we finish on this. Và chúng ta sẽ kết thúc phần này ở đây.
A world where the rule. There are many more. Có nhiều cái khác nhau. But I'm showing you some of it. Tôi chỉ cho quý vị thấy một số That thôi. it appear consistently in movies. Nó sẽ ra đều trong các phim. In fact, the picture that you see about Twin Tower. Thực ra cái hình ảnh của quý vị thấy tháp đôi đó. This film was before the Twin Tower. Cái phim này nó làm trước khi mà cái tháp đôi bị sập. But it's kind of predict the destruction of the Twin Tower. Nhưng mà nó như nó đoán được cái sự hủy hoại của tháp đôi đó. It's very strange, isn't it? Nó rất là lạ, quý vị thấy không? And very amazing. Rất là kỳ diệu. And you find that I believe the occult world is at work. Cho nên tôi tin là cái thế giới tà giáo đang làm việc. And we must understand and see this. Mà quý vị cần phải hiểu và thấy điều này. We know that something dark is happening around the world. Một điều gì đó đen tối đang xảy ra khắp thế giới. Now let me show to you the Bohemian Group. Tôi quý vị thấy được Bohemian Group. This is the picture of. Can you đây see là who is this? quý vị thấy biết ai đó không? Who is this? Reagan. Ronald Reagan. Ronald Reagan. President Nixon. Đây là tổng thống Nixon. They are all at Bohemian Group. Đây là trong nhóm bộ. And they participate in the worship of the god Molech. Theo nhiều phần vào thờ tà thần Molech. So what I'm showing you is not just hearsay. This is actually real. Đây như gì tôi cho quý vị thấy không phải chỉ nghe người ta nói, nhưng mà đây là sự thật. And America is greatly influenced by the occult. Mỹ thì ảnh hưởng rất là nhiều vì tà giáo. And we know that the movies, và quý vị biết những phim is one of the ways là một trong những cách to get the people để chiếm ngưỡng người ta, to be fill them up with all these symbols in their mind. Để đổ đầy tâm trí họ với những cái hình ảnh này. Just like I show you the picture of the four doors. Giống như tôi cho quý vị thấy cái hình ảnh. If you can remember the face of the man in the four doors, nếu quý vị nhớ được cái hình ảnh của người trong bốn lúc đó. When you see the obliques, when you see the all-seeing eye, when you see all these many times, khi mà quý vị thấy hình oblique là một người đọc một mắt thấy nhiều lần đó. You agree that you remember them? Thì quý vị có tin là quý vị nhớ cái hình Why này must you remember them? Tại sao quý vị phải nhớ thế này? Not for your sake. Không phải cho lợi for the sake when the Antichrist comes. Để cho quý vị nhớ khi mà Antichrist xuất hiện. That's why my teaching on Revelation is connected to a lot of things. Đó là tại sao thì dạy dỗ của tôi về And cái one điều of nó them liên is hệ this topic. một trong những điều đó là liên quan đến chủ đề này. And today, young people are very interested in seeing the vampire movies. Ngày hôm nay nhiều người trẻ hứng thú coi phim ma, vampire, Twilight. Phim Twilight. Can you see this? Quý vị thấy cái dấu mắt đó không? This is an occult symbol. Alright, this is very common. And then it's part of a move we have in Australia as well. One day they will dress up like this. Nó có một ngày người ta sẽ ăn mặc như này. They'll dress up like they are being killed. Rồi ăn mặc like như this. như thế này. Australia, Malaysia just started last year. Malaysia năm rồi bắt đầu. They go to the streets and they dress up like they họ đi ra đường phố họ ăn mặc giống như bị giết. Why are they doing this? Tại sao họ làm chuyện này? They are doing this so that people does not feel very affected when they see people being killed. Họ làm cái này để rồi người ta quên dần khi người ta không bị ảnh hưởng khi mà thấy người khác bị This giết. is the way to numb your senses. Đây là một cách làm tê đi những cái giác quan của quý vị. That death is no issue. Nên sự chết không còn có gì nữa. There are many movies in the past like Ghostbusters. Có nhiều phim nó như là phim Ghostbusters. You see the image of the pyramid, người thấy cái hình ảnh cái thập tự giá, kim thập tự, the obliques, cái obliques, the all-seeing eye. một mắt thấy hết đó. So you see them everywhere. Quý vị thấy khắp mọi nơi. Why? Tại sao vậy? At the end of it is cuối cùng của nó là gì? It's a trap. Đó là một cái bẫy. So remember, be very careful with what you see and what you hear. Cho nên phải rất cẩn thận những gì quý vị thấy và quý vị nghe. Alright? I'm teaching you not to frighten you. Tôi dạy quý vị không phải để But cho next quý vị time sợ. when you watch a movie, làm sao quý vị coi phim đó, you can understand the people behind the film. thì quý vị hiểu được con người nằm đằng sau của phim đó. Their intention, để chủ đích của họ, their motive behind. cái động cơ của họ nằm Some đằng of sau. these are planned in such a way for you to remember those things. Một số gọi là họ chủ đích họ hoạch định chương trình để cho quý vị nhớ lại những cái điều này. Put it in the background. Họ để làm đằng sau cái bối cảnh. Like in the film, what you call
National Treasure. Những phim là National Treasure là của báo quốc gia đó. Show your pyramid. Thấy được cái kim tự tử. On top of the pyramid is a man's eye there. Trên đất đến kim tự đó là mắt của người. Without telling you, it's the all-seeing eye. Không cần nói người biết đó là có mắt, một mắt thấy. So this is how they use the media. Đây là cách họ dùng truyền thông to influence, để ảnh hưởng người khác. So I'm using the media to teach. Cho nên tôi dùng truyền thông để dạy. So that the Christians will not be deceived. Để rồi Cơ đốc giáo, những người Cơ đốc không bị lừa dối. And I can tell you whether it is the young people or the unbelievers' children. Điều tôi có thể nói cho quý vị không cần biết là người trẻ của người không tin, or the believers' children, hay là con trẻ của những người tin Chúa. They are all affected. Họ đều bị ảnh hưởng. Unless they are educated and understand like this. Ngoài trừ họ được dạy dỗ và hiểu như thế này. The question is, have anyone taught this seminar? Câu hỏi là có ai đã dạy như thế này cho quý vị chưa? No. That's the problem. Đó là cái này. So if no one is teaching this, nếu không ai dạy cho quý vị, a lot of Christians doesn't know. Thì nhiều người Cơ đốc giáo không biết, Cơ đốc nhân không biết. So use this to let people understand this. Cho nên dùng cái này để cho nhiều người khác biết đến. I've also made a video. Tôi cũng làm một phim of it. It's an old video. Một phim cũ. I would suggest that you buy a copy of it and let people watch it. Tôi đề nghị quý mua và cho người khác coi. $20 has 3 DVD inside. $20 có 3 đĩa DVD. Alright, and get the booklet that I have. Và có cuốn sách. The booklet is $10. Sách thì $10. Just get the booklet and teach people and show to people. Dạy người ta biết, cho người ta biết. Sometimes sharing Christ need not necessarily be direct. Đôi lúc không nhất thiết chia sẻ come Giêsu nói cách the khác. multimedia because knowledge helps people to understand. Nó thể đi qua truyền thông bởi vì kiến thức thì giúp. And then with that you share Christ. Và trong because at the end you tell people it is Christ who revealed all these things to you. Cuối cùng thì quý vị nói cho ta biết là Chúa mặc khải cho quý vị những chuyện này. Let me have this one more session and we can break for lunch. Và chúng ta có một giờ nữa rồi chúng ta sẽ ăn trưa. We will cover the music part. Chúng ta nói về phần về âm nhạc. Music is very big. Âm nhạc rất là lớn. If all the topic I teach you these 2 days, nếu tất cả những chủ đề mà tôi dạy quý vị ngày hôm nay, music is the one that they spend a lot of time in the occult world. Cái âm nhạc là cái thế giới tài đó, nó dành rất là nhiều thời gian. Because listening to music, bởi vì nghe nhạc á, can easily enter your spiritual realm. Thì nó dễ bước vào trong cái thế giới linh của quý vị. You know when we worship God, we enter into the spiritual realm. Khi quý vị là quý vị thờ phượng Chúa thì quý vị bước vào trong thế giới linh. So the enemy, Satan used to be a worshipper in heaven. Nhưng kẻ thù Satan trước đây là người thờ phượng Chúa ở trên thiên đàng. He knows how to take you into the spiritual realm. Nên nó biết làm thế nào để dẫn dắt quý vị bước vào trong thế giới linh. And he knows how to manipulate through music. Và nó biết thế nào kiểm soát quý vị qua âm nhạc. I'm going to show you some of the things in music. Tôi cho quý vị thấy một số điều trong âm nhạc. The occult symbol in music. Những cái điều từ tài ở trong âm nhạc. The spirit in music. Những tà linh nằm trong âm nhạc. I'm going to talk about Christian music. Tôi nói về những nhạc Cơ đốc. The lyrics in songs. Những lời trong bài hát. And the power in music. Và quyền năng trong cái âm nhạc. So the question is it alright to listen to rock, rap and heavy metal? Câu hỏi là nghe nhạc rock, nhạc rap đó là nhạc là nặng á, có được không? Because some Christians came to me and asked, một số cái nhân đến với tôi hỏi, Pastor, is it alright that I listen to heavy metal? Một xưa tôi nghe nhạc là nặng được không? Because they are heavy metal Christian music. Bởi vì họ là những người mà Cơ đốc nhân nghe nhạc bài nặng. They are Christian rap music. Bởi vì có những Cơ đốc nhân hát nhạc rap. Should you or should you not? Vì vậy quý vị có nên nghe hay không nên nghe? The occult in music. Và những nhạc tà giáo. Freemason, New Age. Nhạc Freemason, nhạc Tân. Satanism is all into music. Và Satan vi vào trong âm nhạc rất nhiều. Now before I go further, Freemason is a secret society. Khi tôi đi sâu tôi nói là Freemason là một hội bí mật. Their main objective is to bring chaos in the world. Chủ đích của họ đem sự lộn xộn đến trong thế giới.
Once chaos sets in, they will rule it with a new world order. Một khi thế giới có sự lộn xộn thì họ sẽ tế nhị thế giới với một cái. If there's no chaos in society, nếu xã hội không có lộn xộn á, they cannot bring in their order. Thì họ không thể đem cái trật tự của họ đến. And these are some of the symbols. Và đây là cái biểu tượng của họ. Skulls and bones. Xương và sọ. Now about skulls and bones. Nói về xương và sọ. Can you see this? Mình thấy đây không? This is in a university in America. Đây là một trường đại học ở Mỹ. What university already? Yale. Yale University together. Okay, can you see the skull and bones? Xương và sọ không? Can you recognize the people here? This one? Quý vị có thể nhận ra ai trong này không? George Bush. Đó là George Bush. He's a member of Skull and Bones. Ông là một thành viên của hội. And the junior George Bush also member of Skull and Bones. Và George Bush Jr. cũng là trong hội viên của hội đó. They are selected. Họ được chọn by the dark world, với thế giới tối tăm, to be presidents. để là làm tổng thống. Now this is a symbol of Freemason. Đây là biểu tượng của Freemason. Now this is the word, Latin word for ordo et chaos. Đây là gọi là order of chaos. You don't know what it means, right? Mình không biết chữ nghĩa gì phải không? It means in chaos we shall rule. Điều này có nghĩa là trong sự lộn xộn thì chúng ta sẽ tế trị. And this is not done 2 years ago. Điều này không phải làm mà mới 2 năm trước đây đâu. This poster is done 200 years ago. Cái biểu tượng này nó làm 200 năm trước đây rồi. They already have a master plan. Họ đã có chứng bằng gốc của họ rồi. To bring the world into chaos. Để đem thế giới vào sự lộn xộn. And they will rule under who? Và họ sẽ tế trị dưới ai? Not under Jesus. Không phải under the Antichrist. Dưới Antichrist. That's why they show you all the symbol. Đó là tại sao mình of the triangle, những biểu tượng của nó tam giác, all seeing eye, một mắt thấy hết, of the sun's ray, nó những tia sáng mặt trời. These are all things related to them. Tất cả những điều này liên hệ tới họ. And this is, you can see this is one of the documents that they have. Đây là một trong những cái tài liệu họ có. You can see the triangle. Ở đây là tam giác. The octagon. Đây là cái hình tam góc. Part of what they do. And this symbol you find in music very often. Biểu tượng này quý vị thấy trong nhạc rất là thường. Now the book of ceremonial magic by Arthur Waite. Cuốn sách nói về cái nghi lễ trong magic, trong ảo thuật đó, của với Arthur Edward. The Satanist commandment is do what you want. Cái điều răn của Satan đó là làm you can do anything that you want. Thích điều gì làm điều đó. It's alright. Only one commandment. Chỉ có một điều luật thôi. Spiral symbol. Cái biểu tượng vòng xoáy. The peace sign. Cái biểu tượng của điều hòa bình. Alright, we know that in the 60s they use it. The hippies use it. Trong thập niên 60 70 thì người tụi hippie xài nhiều. The peace sign is actually called the cross of narrow. It's upside down cross broken because cái biểu tượng hòa bình đó là biểu tượng thập tự giá lồng ngược của Nero. Nó thập tự giá đi lồng ngược để chế nhạo Chúa Giêsu. It is a sign signifying the defeat of Christianity. Một biểu tượng đánh dấu sự thất bại của Cơ đốc giáo. And today you see many people wear it as costume jewelry. Và ngày hôm nay nhiều người mặc như là đồ trang phục. MTV symbolism. Và MTV, cái biểu tượng của MTV. You know MTV is here. Quý vị biết MTV có ở đây không? You want to see the Australian version? Quý vị muốn thấy Let me show it to you. Cái của Úc không? MTV của Úc không? Còn this is the Australian version. Đây là cái bản sản xuất của See? Thấy không? All seeing eye. Một mắt thấy cả rồi. All seeing eye, the triangle. Nhạc một mắt thấy cả.
music, all seeing eye, triangle. Trong âm nhạc một mắt thấy hết và ta hiện tam giác. You heard of Michael Jackson? Quý biết Michael Jackson. This is album. Đây là một cái This is the album cover. Can you see the occult symbol here? Cái bìa của cái album, người thấy biểu tượng của ta. Where is the occult symbol? Rõ không? Người thấy ở đâu? The star. Ngôi sao. The all seeing eye there. See all seeing eye. Một mắt thấy âm nhạc đó. These are all the famous artists. Đây là những nghệ sĩ nổi tiếng. You see the tattoo all over the body. Thấy xong mình đầy người. With the pentagram, cái hình là nắm góc on top of the head, trên đầu. Okay. The skulls and bone, Nhóm xương sọ. you see the tattoo all their body. Xong đầy And người. we have the skulls and bone, the band, you know. Còn ban nhạc là xương và sọ. You can see here the all-seeing eye. Có thể thấy một mắt đồng nhạc đó. Yeah. These are all the producers of the music in Hollywood. Đây là những nhà sản xuất phim ở trong Hollywood. See their ring. Thì thấy cái nhạc của họ không? See the skull, Cái xương, cái Freemason, Freemason ruler, Đây the không? skull. Cái sọ. A stands for rebellion, yeah. Cái A là Anarchy. biểu tượng cho sự phản loạn. See the Hollywood people wearing the skulls and bones. Mặc áo của xương của sọ. See, it's really time now, you know. Bây là thời điểm To really để nhận biết được. have knowledge and make use of this knowledge. Còn có kiến thức mình làm sử dụng kiến thức này. These are all the hand signs of satanic symbols. Đây là những dấu hiệu tay của bên Satan. Take this. Look at the sign. Nhìn thấy dấu hiệu. See, do what thou will. Là làm gì mình thích. Làm gì người thích. This JC, the husband of Beyonce. Đây là Jay-Z, chồng của husband Beyonce. He's declaring to the world that the slogan of Satan, do what Không thou muốn nghe will. được cái điều của Satan Do là anything you làm want. điều gì mà mình muốn. Time magazine say there's a return of Satan into the occult world. Tờ báo Time thì nói là có sự trở lại của cái thế giới tà giáo. Do you know that people commit suicide when they listen to music? Quý biết rằng người ta tự sát khi người ta nghe nhạc không? Ozzy Osbourne. Ozzy Osbourne là một người đó. People sue him because his music, when young people listen to it, kill themselves. Người ta thư kiện ông này tại vì những người trẻ nghe nhạc ông này được tự sát. So there's a news in 1985, New Solid newspaper, which has since been forcibly shut down by the federal government, conducted an interview with Hezekiah Ben Aaron, then the third-ranking member of the Church of Satan. Ben Aaron, now a devout Christian, in the interview, Aaron revealed that it was his church that started such heavy metal rock group as Black Sabbath, the Blue Oyster Cult, The Who, Ozzy Osbourne, and many others. The Church of Satan was then led by its high priest Anton LaVey. Many report, however, that LaVey, a former circus tamer, was just a frontman for the real high priest Kenneth Anger, the man who earlier recruited the Rolling Stones to the occult. So a lot of the musicians come from the occult. Ở đây có rất là nhiều người nằm ở trong cái tà giáo đó, cái đoàn người dài đó không gì kì. And this is a writing that tells you that the bass you listen, the music you listen can manipulate your mind. Cho nên ở đây cái cho nó biết là cái loại nhạc bass là cái loại nhạc mình nghe có thể kiểm soát tâm trí quý vị. See, this is the Beatles. Và đây là ban nhạc The Beatles sao? This is the occult symbol. Đây là cái biểu tượng của tà giáo. Lest we forget at least an over-the-shoulder acknowledge to the very first radical from all our legends, mythology and history, and who is to know why, where mythology leaves off and history begins, which the first radical known to man who rebelled against the establishment and did so effective that he at least with his own won his own kingdom, Lucifer. Và không biết là đừng để ta quên là cái qua thời
đừng để cho chúng ta đừng để quên đi qua cái thời gian chúng ta biết người đầu tiên mà làm cuộc cải thay đổi lớn đó là một anh hùng, là một thần thoại huyền thoại trong lịch sử chúng ta, là người viết về huyền thoại để lại chúng ta, là người mà phản loạn đó là Satan, nó Lucifer. See the triangle? Quý vị thấy cái pyramid? Là cái pyramid không? In some of this music studio and all that. Và trong cái phòng thâu của nhạc này. This woman went to court in Berlin. Bà này đi ra tòa ở trong Berlin á. She's a Satanist. Bà này thờ Satan. She was in court because she killed someone and eat the flesh. Bà này đi ra tòa bởi vì giết một người nào đó để ăn thịt người đó. In defiance, she showed the Satan symbol. Và để chống nghịch ở trong tòa thì chưa đưa từ cái Satan lên. You see in a rock concert, you see all the hands. Quý vị thấy trong nhạc rock thì toàn bàn tay đưa lên kia đó, thấy không? That's music today. Đó là nhạc ngày hôm nay. Music is a worship of the devil. Âm nhạc là thờ phượng của Satan đó. And let me tell you something. Và để tôi nói quý vị, some Christians also go to the rock concert and do the same thing. Một số cơ đốc nhân cũng đi nhạc rock này và làm như vậy. They don't have understanding. Bởi vì họ không hiểu. See, quý vị thấy không? Now I'm proving to you. Để tôi cho quý vị thấy được. This is a Christian concert. Đây là một nhạc cơ đốc. See, the Christian also put up the symbol of the devil, biểu tượng của ma quỷ lên. So we are really in trouble if we are not understanding what God is trying to Chúng ta show đọc us. ngang này lớn nên chúng ta không hiểu điều gì. Now the word A, the circle is anarchy. Cái vòng tròn đó là anarchy, cái là See, they wear the t-shirt like this. Quý vị thấy mặc áo quần như này không? Any rebellion, Tất cả một sự nổi loạn á, you will see all these signs. thì quý vị thấy cái dấu hiệu này. And I want to tell you today, many of the musicians actually sell their soul to the devil. Nhiều người nhạc sĩ đã bán linh hồn mình cho ma quỷ for fame, để cho được nổi I have danh. a recording that they say it themselves. Tôi có thâu một đoạn băng thâu âm những người đó chính miệng họ nói ra. They sold their soul to the devil. Họ bán linh hồn mình cho ma quỷ. Marilyn Manson says this. Marilyn Manson nói như thế này: We hate love and we love hate. Chúng tôi ghét tình yêu và yêu sự ganh ghét. The lightning symbol là cái những biểu tượng ánh sáng. From my time, you can see that. Từ thời điểm của The tôi, lightning symbol in the band Kiss. ở trong cái ban nhạc band Kiss rồi. Iron Maiden, Loudness. Can you Loudness, quý vị thấy không? These are all heavy metal bands. Tức là loại nhạc nặng. The Black Eyed Peas, ban nhạc Black Eyed you Peas. like a lot. Can you see? Quý vị thấy tia sáng chớp không? You can see new or old. This is David Bowie. This is Lady Gaga. David Bowie, the lightning sign. Ông biết đường ánh sáng. The all-seeing eye Một mắt thấy hết á. is all over the place as well. Khắp mọi nơi. In albums, Trong album. can you see this? Quý vị thấy không? The all-seeing eye. Một mắt thấy hết này. She closed her eye. Nhắm một mắt này. Alia, she passed away already. Alia đã chết rồi. Beyonce, All right. this is the all-seeing eye. Đây là một độc dạng một mắt thấy hết này. She tried to imitate this Bắt trước cái hình này. from the movie Witchblade. Từ phim Witchblade. Đây không? This is Revenge. Đây là Revenge. Can you see the cross? Quý vị thấy cái thập tự giá không? This is the upside down cross. Thập tự giá lồng ngực đó không? Alright. All-seeing eye in the album. Một mắt thấy hết trên album. These are all famous stars involved with all the occult Tất symbols. cả những diễn viên nổi tiếng đều liên quan đến cái This Madonna with the all-seeing eye. Đây là Madonna pyramid với một mắt in a với jacket. với là kim tự tháp trong cái áo. She closed one eye. Lady Đây là Gaga một mắt who symbolized the one eye. với một
see how they desecrate the Quý vị thấy là cross? làm ô uế giữa bằng cái thập tự giá không? It is in the album called Judas. Quý vị thấy trong cái album kia là Judas, Nicki Minaj as well. Nicki Minaj nữa. So the occult symbol is everywhere. Cho nên biểu tượng của tà giáo khắp mọi nơi. See, in rock concert they will show the triangle symbol. Nên nhạc rock thì người ta để cái biểu tượng tam giác. This is the best way to get this out. Đây là cách tốt nhất để đưa Because ra all ngoài. the young people listen to music. Và tất cả những người trẻ được nghe nhạc. So this is the attack of the enemy the most, music. Đây là cách mà Satan tấn công nhiều nhất, kẻ thù có nhiều nhất qua âm nhạc. So this is to quickly change mindsets in the young people. Cho nên dễ thay đổi cái tâm trí của đứa trẻ rất nhanh. See, Quý thấy không? the spiral, Quý thấy biểu tượng vòng xoáy không? the hand. Cái đưa tay. These are all, I'm showing you all the top artists. I'm Đấy. not talking about the small, insignificant Đây là những artists. nghệ sĩ nổi These are tiếng, the đây top, là nghệ sĩ Lady thường Gaga, những người nổi tiếng như Lady Gaga, Beyonce, Beyonce, Jay-Z, Jay-Z Lil Wayne is very big. là những người nghệ sĩ nổi tiếng. And this is the main symbol that they have. Và đây là cái biểu tượng chính ở trong âm nhạc. And it comes from this man, Aleister Crowley. Và bắt đầu từ Aleister Crowley. Can you see the symbol I showed Thấy you? không? The multiple cross. Tôi thấy là có nhiều hình sự giá nhiều tầng không? Now the Beatles influenced a lot. Now in the album, let me show you. This is him. One of the respected people, you know. Một trong những người trong đó được tự tin đó. Yeah, this is Aleister Crowley. Aleister Crowley. I can skip through this. Now these Beatles in his heydays, alright, people become hysterical with the Beatles. Người ta là And these are all the rock thu về cái musicians nhạc Beatles đó. Đây là tất cả những người trong nhạc that are affected by the dark forces. được bị ảnh hưởng bởi quyền lực tối tăm. Jim Morrison and the Doors. Jim Morrison always sing about death. Jim Morrison lúc nào hát về sự chết hết đó. And it's very. Cuối cùng tôi đã cho quý vị biết cái lời nhạc nó. Let me show you a video clip, one of the latest clip about. Để cho quý vị thấy một cái bản nhạc là What they gần did. nhất. Nói cái gì? I want you to watch very carefully. Yeah. Tôi muốn quý vị coi cái lời này cẩn thận.
These are all in the past. Đây là những gì trong quá khứ. Our time, Iron Maiden, Anh mới là Rihanna, you see how they Rihanna. dress? cái ăn mặc With a horn in the head. cái sừng trên đầu. Kanye West, you see? Kanye West, The symbol of Satan. biểu tượng của Satan. This is Beyonce. Đây là Beyonce. See, the album is called Sasha Fierce. Cái album được gọi là Sasha Fierce. Let me explain to you this lady. Tôi giải thích cho quý vị She này. used to be a gospel singer. Cô này trước đây là người hát nhạc tin lành. She sing for God. Hát cho Chúa. After she married this Jay-Z, Sau khi lập gia đình với Jay-Z, alright, thì thay đổi. she followed what her husband tell her to do. Nghe theo lời chồng. You see what she wear? Quý vị thấy bà đeo cái gì không? This is the goat head. Đây là cái đầu The goat head is a symbol of Satan. đầu dê biểu tượng cho Satan. She changed. Can you see that? New Age movement, Hitaro. Đây là phải tân thời. Shakira is also Shakira. New Age music. Là nhạc tân thời. New Age. Black Eyed Peas. Black Eyed Peas. All these are what we call. Can you see the pyramid there? Quý vị thấy cái In the video clip. cái tháp không? Now let me see whether I put the. Okay, this is let me explain this to you. This is Beyonce. Tôi dẫn với quý vị đây là Beyonce. When she went out to do this album, she went for a tour. Đi ra làm album này thì đi ra một cái tour du lịch. The album is called I Am. Như là ta là. Who is I Am? Ta là ai? God is I Am. Chúa. And the album is called I Am. She is the legend. She stepped G. G is in red color. Đó là cô ta And là it's like just huyền thoại. stepping Còn on cái dê là nằm đỏ nằm xuống dưới. That Còn the cái đạp lên album cái dê đó là I Chúa đã am. đạp đứng lên Chúa. And I Am is The the I am. symbol of Satan. There she's standing Thì there. I am là symbol là Satan nằm ở đó. Alright, she's transformed from this simple girl into this today. Biến đổi từ một cô gái bình thường như qua bây giờ qua một người như See thế what này. music does to people. Vì thấy âm nhạc nó thay đổi của người ta như thế nào không? I'll show you a video clip how she changed to Sasha Fierce. Tôi cho mình coi video clip làm nó biến đổi qua Sarah Sophia. Video